ấm áp trong lòng khi tôi và anh được quen biết nhau. Hằng sâu trong tiền kiếp như là ta đã anh em. Để đến hôm nay trước biển chiều êm, ta hồi ngộ cùng nhau trong tình bạn bè thân thiết. Những vần thơ sâu lắng chứa đựng tình cảm chân thành quý mến đã được tác giả Hoàng Anh Cát viết lên để tặng người anh, người bạn Nguyễn Thành Sang qua thi phẩm Trước biển chiều nào. Xin trân trọng gửi đến quý vị cùng thưởng thức qua tiếng thơ nghệ sĩ Kim Loan. Thiên địa mang mang
gặp gỡ bao người, như nước qua cầu xuôi về bên lạ. Không ấn tượng dù ân cần vồn vã, không ghi vào danh bà bạn trí âm. Khoảng trời xanh mây trắng biết bao tầng, gió thổi mạnh mây lúa mây khoảnh khắc ấy, mây hợp tan tan hợp, gió thổi gào mây trắng lượn lờ trôi. Trước biển chiều nào cứ dậy sóng